Chào các bạn nha, chào các bạn quay lại với kênh của Điện Thoại Số. Hôm nay mình sẽ quay lại mình làm cái clip thay kính con Oppo Reno 5 cho các bạn xem nha. Ở trên tay mình đang cầm là con Oppo Reno 5 nha các bạn. Tình trạng con này vỡ kính khá là nhiều nha các bạn. Đây nó vỡ nát mà nó bung cái phần viền của màn hình với lại cái khung sườn ra luôn nha các bạn. Nó hơi nhô chỗ khúc chính giữa lên nè các bạn. Đó, mình sẽ test cảm ứng lại cho các bạn xem nha. Vỡ cũng khá là nhiều nhưng mà cảm ứng thì ok nha các bạn, hiển thị ok thì mình chỉ cần thay một kính thôi, đỡ chi phí cho các bạn nha. Thì con này thì mình đã test qua full chức năng rồi các bạn, mình test qua màn hình và cảm ứng cho các bạn xem, rồi mình sẽ tiến hành tháo máy ra mình thay kính cho các bạn xem nha.
Đây các bạn, vừa rồi mình đã giới thiệu với các bạn cái quá trình thay kính con Reno 5 bên mình nha các bạn. Các bạn thấy hay các bạn hãy like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Mình sẽ luôn làm những clip mới về những cái dòng smartphone mới cho các bạn xem, các bạn tham khảo nha. Rồi mình tạm biệt các bạn nha, hẹn các bạn ở những clip sau nha.